Hey buddy, mình là Hoàng, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của mình. Thì như tựa đề video thì hôm nay mình sẽ chia sẻ lý do tại sao mà mình vẫn sử dụng chiếc Note 9 trong năm 2021. Thì cùng theo dõi video của mình nhé. Bắt đầu nào. Ok, thì như các video khác của mình thì mình luôn chia sẻ thông số cấu hình của thiết bị mà mình nói đến. Đầu tiên là chiếc Note 9 mà mình muốn nói ở trong video lần này. Thì thiết bị này được sản xuất vào năm 2018 với màn hình Super AMOLED 6.4 inch với tỷ lệ là 18:5:9 với sử dụng con chip Exynos 9810, và đây là cái thiết bị cuối cùng mà được Samsung trang bị quét mống mắt Iris Scanner. Thì đó là một số cấu hình mà mình muốn chia sẻ ở video lần này. Thì bây giờ mình sẽ nói về cái trải nghiệm của mình về chiếc Note 9 trong năm 2021 nhé. Đầu tiên là màn hình. Thì không biết đó là may mắn hay là xui xẻo nữa, thì cái video mà mình đạt được view cao nhất thì đó chính là video nói về cái màn hình của chiếc Note 9 này. Thì sau hơn 1 năm rưỡi mình sử dụng chiếc Note 9 thì mình đã được thay màn hình mới, với cái lý do là cái màn hình mình bị hư, và may mắn thay là cái việc thay màn hình này được Samsung hoàn toàn tài trợ miễn phí. Và tất cả nói chung là những bạn nào sử dụng chiếc Note 9 chính hãng Việt Nam đến trung tâm bảo hành trong khoảng thời gian mà Samsung họ cho phép người dùng thay đổi miễn phí thì bạn cứ đem máy đến là được. Thì cảm giác của mình là giống như là được renew là cái sản phẩm sau gần 2 năm sử dụng vậy đó. Nên chính vì lý do đó mà cái màn hình của mình đang xài rất là ok luôn, bởi vì nó đã được renew. Tiếp theo là về phần bảo mật. Thì giống như hồi nãy mình có nói về cái phần mống mắt, thì đây là cái thiết bị cuối cùng mà Samsung trang bị Iris Scanner. Thì ngoài ra mình còn có thể mở khóa bằng cách là quét khuôn mặt nè, hoặc là vân tay ở phía sau máy. Tuy nhiên thì mình vẫn gặp khó khăn trong cái việc mà mình scan bằng mống mắt hoặc là khuôn mặt trong thời tiết nắng nóng của Sài Gòn. Nói chung là khi mà mình ra ngoài trời á, thì mình còn có nhu cầu mình mở máy thì nó cũng khó khăn mà mình không mở được. Tiếp theo là về phần vân tay. Thì nếu mà các bạn hiểu, khi mà mình ra đường á, trời mưa nè, hoặc là thời tiết nắng nóng thì mồ hôi tay của mình thì nó ra cũng khá là nhiều, nên là mình cũng mở không được luôn. Và luôn luôn khi ra ngoài đường mình phải sử dụng bằng cách là mình nhập mật khẩu của máy. Và mình sẽ cho các bạn thấy cái vân tay mà mình sử dụng sau 3 năm nha. Đây. Ok, thì như trên video các bạn thấy đó, thì cái vân tay của mình nó đã bị tróc sơn rồi và nó đang bị ố đen, nhưng mà mình vẫn có thể khóa một cách bình thường. Ok, thì đó là cái trải nghiệm về bảo mật của mình. Tiếp theo là về phần camera. Thì camera sau được trang bị camera kép 12 megapixel và camera trước là 8 megapixel. Thì 2 năm đầu chỉ cho hình ảnh chụp rất là đẹp luôn. Nhưng đến thời điểm hiện tại thì chắc chắn là mình sẽ không thể nào so sánh với các thiết bị ở thời điểm hiện tại rồi, bởi vì nó có những cái cấu hình cũng như là các thuật toán xử lý thì nó hoàn toàn tốt hơn với những cái dòng hiện tại đang ra mắt. Mặc dù sau một khoảng thời gian mình sử dụng và đến thời gian hiện tại á, thì những hình ảnh nó sẽ ra nó sẽ không có xuất sắc giống như là ban đầu nữa, nhưng mà nó vẫn có thể đáp ứng được tốt cái nhu cầu chụp ảnh của mình. Hoặc là các bạn có kinh phí thấp mà các bạn có nhu cầu làm vlog nè, thì các bạn vẫn có thể sử dụng cái thiết bị này để quay vlog được. Và mình có rất nhiều video mà mình làm vlog từ thiết bị này rồi, thì các bạn có thể xem ở trong cái kênh của mình nhé. Mặc dù nó không có mang cho mình một cái hình ảnh xuất sắc giống như video hiện tại các bạn xem, nhưng mà nó sẽ có một cái màu sắc riêng mà cái thiết bị này đem lại cho mình. Tiếp theo là bộ đôi app Samsung Note và chiếc bút S Pen mà Samsung trang bị cho cái thiết bị này. Thì đây chính là cái lý do mà mình không thể nào mình rời bỏ được cái chiếc Note 9 của mình. Đây có thể là sự kết hợp hoàn hảo mà mình không có thể nào thay thế được, bởi vì mình có thể ghi chú lại nè, hoặc có bất kỳ một cuộc họp nào, những cái nội dung nào mình cần note lại thì hoàn toàn mình rút bút ra và mình mở Samsung Note lên là mình thể tích note ngay. Hoặc là nếu các bạn có việc gì gấp lắm thì mình có thể rút cái bút S Pen ra và mình có thể thao tác viết trực tiếp ở trên cái thiết bị của mình. Thì tất nhiên tất cả các nội dung ghi chú mà mình ghi trên chiếc Note 9 thì đều được đồng bộ trên cái hệ sinh thái Samsung. Thì mình có thể viết, mình có thể chỉnh sửa những cái file trong chiếc Note 9 này trên cái chiếc Tab S3 của mình. Thì các bạn muốn xem chiếc Tab S3 mình có thể video trên đây nè, các bạn hãy nhấn đường link này ha, để mình xem review về cái chiếc Tab S3 mà mình đang sử dụng hiện tại. Thì mình có thể đồng bộ cả hai mà mình không nhất thiết là phải chuyển file từ cái Note 9 này qua một cái máy tính bảng khác để mình chỉnh sửa file, thì nó rất là tốn kém thời gian. Trong khi mình sử dụng đồng bộ chung một hệ sinh thái thì rất là tuyệt. Là điểm cộng trên cái bút S Pen của Note 9 thì nó được trang bị Bluetooth, mặc dù nó không có tính năng điều khiển cử chỉ giống như là trên Note 10, nhưng mà cái bút S Pen của Note 9 nó có khả năng là chụp ảnh nè, hoặc là trình chiếu slide
tuy là thời lượng pin của nó sẽ không có nhiều nhưng mà đáp ứng được nhu cầu của mình trong khoảng thời gian là 1 đến 2 tiếng nếu mà các bạn không sử dụng quá nhiều về cử chỉ trên cây bút của mình. Trải nghiệm tiếp theo đó là về Samsung Pay. Thì chiếc Note 9 này khi mà mình đem ra ngoài mình thao tác, mình thanh toán thì mình hết sức là khác biệt giữa mọi người trong đám đông luôn. Thay vì mình phải tìm một cái thẻ ngân hàng để mình cà, để mình thanh toán, thì mình chỉ cần mở Samsung Pay lên và mình có thể lựa chọn ngay được cái thẻ ngân hàng của mình, và lúc đó mình cứ chạm một cái và tiến hành thanh toán một cách rất dễ dàng và đặc biệt giữa đám đông. Và mặc dù Note 9 ra mắt đã 3 năm rồi nhưng Samsung Pay trên cái thiết bị này vẫn được những ưu đãi, giống như là mình có những cái ưu đãi từ Phúc Long nè, mình có thể tiết kiệm được chi phí trong cái quá trình mình thanh toán, hoặc là một vài cái chương trình khuyến mãi mà nếu có. Và điều cuối cùng, lý do mà mình quyết định vẫn sử dụng chiếc Note 9 đó chính là Samsung Desk. Thì nếu mà các bạn có theo dõi những vlog gần đây thì các bạn cũng biết là cái laptop của mình đã bị vô nước và nó đang gặp lỗi, và thế là mình đang sử dụng song song đó là cái máy tính của em mình cũng như là đang sử dụng Samsung Desk luôn đồng thời. Thì lúc này Samsung Desk là một cái phần hỗ trợ cho mình có thể giải quyết được những cái tác vụ văn phòng. Mặc dù mình biết là thời điểm hiện tại sau 3 năm thì con chip của Note 9 nó khá là yếu rồi, nó không còn mạnh giống như những cái flagship bây giờ, nhưng mà nó vẫn đảm bảo có thể thực hiện những cái tác vụ mà mình mong muốn trong cái văn phòng của mình. Nhờ những lúc khó khăn đó mà mình biết được chiếc Note 9 của mình nó quá trời ý nghĩa luôn trong thời điểm hiện tại, hoặc là trong cái thời điểm dịch như thế này nè. Các bạn cũng biết rồi đó, thời chỉ thị 16 á thì mình sẽ không thể nào mình ra ngoài mình sửa máy tính một cách dễ dàng nè. Thì đây là một cái thiết bị mà giúp mình backup và xử lý được trong khoảng thời gian mà giãn cách. Thì đó là những cái điểm mạnh và mình muốn chia sẻ cho các bạn lý do tại sao mình vẫn sử dụng Note 9. Ok, thì nãy giờ mình chia sẻ cho các bạn những cái điểm cộng mà mình thấy mình vẫn sử dụng được chiếc Note 9 này trong thời điểm năm 2021. Tuy vậy nhưng mà mình cũng sẽ chia sẻ cho các bạn những cái điểm yếu mà các bạn cần phải lưu ý trong quá trình nếu mà các bạn quyết định mua chiếc Note 9 này hoặc là tiếp tục sử dụng chiếc Note 9 trong năm 2021 nhé. Đầu tiên đó là về cấu hình, thì các bạn cũng biết là mình có chia sẻ ban đầu đây là con chip Exynos 9810, thì nó cũng đã quá cũ và đã được 3 năm rồi. Và có một cái đặc điểm từ Android đó là những cái thiết bị cứ sau một khoảng thời gian dài thì nó cứ chậm xuống, và nói chung là bất kỳ một thiết bị nào cũng như vậy luôn, đến một khoảng thời gian 2-3 năm gì đó thì nó cũng sẽ bắt đầu yếu xuống. Và con này Note 9 là một flagship thì nó cũng không thể nào tránh khỏi, bởi vì việc mà cập nhật Android mới nè, những cái ứng dụng mới ra mắt thì nó sẽ càng ngày càng nặng hơn và yêu cầu cấu hình cao hơn, thì những cái thiết bị đã qua nhiều năm rồi thì nó sẽ bắt đầu bị yếu dần đi. Tuy là mình có thể chấp nhận được trong cái việc mình sử dụng trong thời điểm hiện tại, nhưng mà bạn phải có cái tính kiên trì giống như mình nha. Còn nếu mà không có tính kiên trì thì mình nghĩ là các bạn nên mua những cái thiết bị mà ra mắt gần đây để con chip nó xử lý tốt hơn những cái tác vụ. Ok, cái điểm trừ thứ hai cũng như là điểm trừ cuối cùng mình muốn nói về trong cái video này đó là về phần cập nhật phần mềm. Thì hiện tại chiếc Note 9 đang sử dụng hệ điều hành là Android 10.0 và One UI là 2.5. Thì đây là cái bản cuối cùng mà Note 9 đã nhận được nha. Về bản cập nhật phần mềm và những cái cập nhật bản vá thì nếu mà các bạn có theo dõi tin tức từ Samsung thì chiếc Note 9 của mình cũng đã dần nhận những bản cập nhật bản vá từng tháng rồi, và bây giờ nó sẽ chuyển sang là dạng quý. Thì sau một vài năm nữa mình nghĩ chắc nó sẽ cũng không nhận được bản vá nào nữa, thì đó là một cái điểm trừ khá là lớn. Mình sẽ dễ dàng gặp những cái lỗi bảo mật và mình dễ bị đánh cắp thông tin nếu mà không được Samsung cập nhật những bản vá này. Ok, thì trước khi mà kết luận là các bạn có nên sử dụng chiếc Note 9 trong thời điểm 2021 hay không, thì mình cũng bonus cho bạn thêm một thông tin, đó là một nhà mạng Mỹ họ đã quyết định sử dụng Note 9 để cung cấp cho người dùng để sử dụng nhà mạng của họ để có thể truy cập được internet cũng như là liên hệ với nhau. Từ cái lý do bonus đó mình nghĩ là đây là thiết bị mình có thể tiếp tục sử dụng trong năm 2021 và có thể mình sử dụng tiếp trong năm sau. Và những năm sau nữa thì các bạn có dùng được hay không thì mình nghĩ là quyết định khi mà những cái bản vá cập nhật á mà Samsung họ gửi đến cái dòng Note 9 này còn hay không, thì đó là lý do mà các bạn quyết định ngừng hay là tiếp tục nhé. Ok, thì cảm ơn các bạn đã xem hết video này của mình nhé. Thì nếu thấy video của mình hay và có ý nghĩa thì cho mình một like cũng như một subscribe nhé. Và cũng như đừng quên bình luận những cái nội dung mà các bạn muốn mình đề cập đến, hoặc chia sẻ những cái vấn đề gì về chiếc Note 9 trong năm 2021 thì để dưới video của mình nhé. Và nếu được thì mình có thể tổng hợp, nếu mà nhiều thông tin thì mình sẽ làm một video lần nữa và sẽ nói sâu hơn về những cái lý do mà mình nên sử dụng trong năm nay, hoặc là có thể nếu mà mình trễ hơn một tí xíu thì mình sẽ làm video về
lý do sao mình sử dụng chiếc Note 9 vào năm 2022 nhé. Và điều cuối cùng mà mình muốn xin các bạn đó là đừng quên follow mình trên Instagram, mình sẽ để đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn video mới nha.